Thanh Châm Hành của Dương Tử sắp lên sóng, Ngô Diệc Phàm bị đổi đầu, tưởng chừng phải vĩnh viễn xếp kho sau bê bối chấn động của nam chính Ngô Diệc Phàm. Bom tấn cổ trang, Thanh Châm Hành được cho là đã sẵn sàng trở lại ngay trong tháng 2 này. Mới đây, trên MXS của Trung Quốc có tin cho biết bom tấn cổ trang Thanh Châm Hành sẽ lên sóng ngay trong tháng 2 này. Có nơi còn cung cấp ngày chiếu chính xác là ngày 17 tháng 2. Kể từ ngày Thanh Châm Hành ra mắt teaser cho đến nay đã 5 năm trôi qua. Phim được cho là đã xử lý ổn thỏa rắc rối do nam chính Ngô Diệc Phàm để lại nên nay đã có thể phát sóng, được chuyển thể từ tiểu thuyết nổi tiếng Trâm Trung Lục, được xuất bản ở Việt Nam với tên Trâm. Ngay từ khi mới bắt đầu dự án Thanh Châm Hành đã rất được đông đảo khán giả quan tâm. Nội dung phim được đánh giá hấp dẫn khi kết hợp yếu tố trinh thám, quyền mưu và tình cảm lãng mạn. Phim cũng vướng phải ồn ào tranh, phiên vị, thứ hạng của diễn viên trong phim, giữa hai diễn viên chính Dương Tử và Ngô Diệc Phàm. Fan hai bên đều cho rằng thần tượng của mình xứng đáng nhất phiên, vị trí quan trọng nhất trong phim, đi so kè từng chi tiết như tên ai được giới thiệu trước, tên ai được đặt cao hơn, ai đứng giữa poster, gây ra những tranh cãi trên MXS. Sau cuộc chiến tranh phiên, khi Thanh Châm Hành tung teaser, phim được khen có bối cảnh hoành tráng và nhiều góc quay đẹp, xứng đáng là phim cổ trang được đầu tư lớn, nhưng diễn xuất lại trở thành dấu chấm hỏi khi khán giả thắc mắc liệu Ngô Diệc Phàm có đủ sức cân vai nam chính hay không. Trước Thanh Châm Hành, Ngô Diệc Phàm đã tham gia một số phim như Có Một Nơi Chỉ Chúng Ta Biết, Hóa Ra Anh Vẫn Ở Đây, và diễn xuất của anh khiến khán giả phải kêu trời vì quá dở. Do tạo hình của Ngô Diệc Phàm trong Thanh Châm Hành đẹp và trong teaser phim anh tỏa ra khí chất vương giả nên phần nào cũng giúp khán giả nuôi hy vọng. Họ hẹn nhau chưa chê vội, chờ phim chiếu để xem thế nào. Đáng tiếc, Thanh Châm Hành còn chưa kịp chiếu thì Ngô Diệc Phàm đã vướng bê bối liên quan đến tình dục và cưỡng bức, phải chịu mức án 13 năm tù giam. Thanh Châm Hành theo bê bối của nam diễn viên chính chìm xuồng, ai cũng tin rằng phim đã bị xếp kho vĩnh viễn. Trong suốt 5 năm qua, thỉnh thoảng thông tin về sự trở lại của Thanh Châm Hành vẫn xuất hiện. Trong đó, thông tin được râm ran nhiều nhất là phim đã mời nam diễn viên khác đóng lại các cảnh của Ngô Diệc Phàm. Một số cảnh đã quay không thể quay lại thì sẽ dùng công nghệ AI đổi mặt. Nam diễn viên được cho sẽ thế vai của Ngô Diệc Phàm lúc thì là Lâm Canh Tân, Sở Kiều Truyện, lúc thì là Bành Quán Anh, Câu Chuyện Hoa Hồng. Nhưng từ đó cho đến nay, các tin đồn cứ nở rộ rồi lụi tàn, còn Thanh Châm Hành vẫn bặt vô âm tín. Một cảnh quay được cho là rò rỉ từ phiên bản chỉnh sửa của Thanh Châm Hành, nam diễn viên chính đã được thay bằng Bành Quán Anh. Lần này, tin đồn trở nên đáng tin cậy hơn khi đi kèm là hình ảnh được cho là rò rỉ từ phiên bản phim đã chỉnh sửa của Thanh Châm Hành. Có thể thấy, trong ảnh là hai nhân vật chính đang đứng cạnh nhau, nữ chính vẫn là Dương Tử, nam chính vốn là Ngô Diệc Phàm nay đã được đổi đầu thành Bành Quán Anh. Do đó nhiều khán giả quyết định đặt gạch hóng đến ngày 17 tháng 2 để xem liệu lần này tin đồn có trở thành thật hay không. Câu chuyện của Thanh Châm Hành bắt đầu khi Hoàng tử Hà, Dương Tử, một cô gái có tài phá án, bị khép tội đã đầu độc hại chết cả nhà. Để tự minh oan cho mình và tìm ra thủ phạm thực sự, báo thù cho gia đình, Hoàng tử Hà tìm cách trốn thoát và tình cờ gặp Quỳ Vương Lý Thư Bạch, vai diễn của Ngô Diệc Phàm trước khi dính bê bối. Biết Hoàng tử Hà có tài phá án, Lý Thư Bạch yêu cầu cô tìm ra chân tướng của lá bùa được cho là chú ếm mình, đổi lại Quỳ Vương sẽ giúp cô minh oan. Our Blooming Youth là phiên bản Trâm Trung Lục của Hàn Quốc. Trong khi số phận Thanh Châm Hành còn mơ hồ thì phiên bản của Hàn Quốc mang tên Our Blooming Youth, Park Hyung-sik, Jeon Sone, đã chiếu trọn bộ vào năm 2023. Our Blooming Youth có nhiều cải biên được nhận xét là rời xa nguyên tác Trâm Trung Lục, diễn viên cũng được cho là không phù hợp với miêu tả về nhân vật trong truyện. Kết quả, khán giả Hàn không mặn mà với bộ phim, còn khán giả Trung Quốc dĩ nhiên chê không tiếc lời.
Thanh Châm Hành khởi quay cuối năm 2019, đã hoàn thành các cảnh quay từ tháng 7 năm 2020 nhưng đến nay mới được phát hành. Do nam chính của phim là Ngô Diệc Phàm vướng vào vòng lao lý nên bộ phim bị xếp kho. Nhà sản xuất không muốn nhìn thấy tâm huyết của mình đổ sông đổ biển, đã nhờ diễn viên đóng thế vai. Nam diễn viên Lâm Canh Tân cũng được cho là sẽ xuất hiện trong phim nhưng cuối cùng người được lựa chọn lại là Bành Quán Anh. Ban đầu đoàn phim định dùng công nghệ thay đổi khuôn mặt AI để thực hiện nhưng thời gian hậu kỳ và chất lượng không tốt lắm nên phải dùng người thật đóng. Những hình ảnh của Bành Quán Anh chưa chính thức được công bố nhưng khán giả tin tưởng khả năng diễn xuất của anh. Nam diễn viên may mắn có sức hút nhờ phim Câu chuyện Hoa Hồng đóng cùng Lưu Diệc Phi rất thành công năm 2024. Vì thế lần xuất hiện này của anh đang được khán giả chờ đợi. Bộ phim sẽ được đổi tên lại tên gốc Trâm Trung Lục, vai trò của Dương Tử tăng thêm 20%, giảm các cảnh tình cảm, thay vào đó câu chuyện phá án được chú trọng nhiều hơn. Bằng cách này, Dương Tử sẽ lấy lại được vị trí nữ diễn viên chính của mình. Bộ phim được đầu tư 1.400 tỷ đồng cũng sẽ quay trở lại với cốt truyện trinh thám và những điểm nhấn phá án, cùng sự tham gia của các diễn viên như Trần Chiết Viễn, Khưu Tâm Trí. Đạo diễn của phim là Lâm Ngọc Phân từng thành công với nhiều bộ phim như Bộ Kinh Tâm, Hoa Tiên Cốt, Tam Sinh Tam Thế Thập Lý Đào Hoa, Yêu Em từ cái nhìn đầu tiên. Vì phải biên tập, thay đổi tình tiết nên ban đầu phim Trâm Trung Lục chỉ 35 tập nay đã tăng lên thành 60 tập. Với sức ép số lượng tập phim như hiện nay, bộ phim có thể được phát sóng thành 2 phần như các phim từng làm trước đây là Trường Tương Tư, Quốc Sắc Phương Hoa. Việc trở lại với phim Thanh Châm Hành, Dương Tử nhận được nhiều kỳ vọng, đồng thời cũng đối mặt với không ít thách thức. Thành công của Quốc Sắc Phương Hoa đã củng cố vị thế của Dương Tử trong làng giải trí. Hiện tại, cô đang là ngôi sao được quan tâm hàng đầu trên màn ảnh Hoa ngữ. Chính vì sức hút này, đoàn phim Thanh Châm Hành quyết định đưa dự án trở lại màn ảnh sau thời gian hoãn chiếu. Việc Thanh Châm Hành quay trở lại đường đua phim ảnh cho thấy giới làm phim đánh giá cao thực lực và sức hút của Dương Tử. Tuy nhiên, nữ diễn viên gặp rất nhiều khó khăn và thách thức với dự án lần này bởi nhiều lý do. Đề tài phá án những năm gần đây đã không còn mới mẻ đối với phim truyền hình Trung Quốc. Do đó, dự án này đã giảm nhiệt và không còn sức hút như thời điểm mới công bố. Với vốn đầu tư lớn, việc chỉnh sửa và tái khởi động Thanh Châm Hành đòi hỏi nhà sản xuất phải cân nhắc kỹ lưỡng. Vì vậy, nếu phim không thành công, danh tiếng của nữ diễn viên sẽ bị ảnh hưởng không nhỏ. Về phía khán giả, không ít người cũng đặt kỳ vọng lớn vào việc bộ phim của thần tượng sẽ tiếp tục thành công như Quốc Sắc Phương Hoa. Theo truyền thông Trung Quốc, bộ phim Thanh Châm Hành do Dương Tử đóng vai nữ chính được chuyển thể từ tiểu thuyết Trâm Trung Lục của Châu Văn Văn do Tencent và Tân Lệ, một công ty sản xuất phim, sản xuất. Thanh Châm Hành từng gặp rất nhiều khó khăn khi nam chính Ngô Diệc Phàm vướng scandal. Nhiều nguồn tin cho biết, phim Thanh Châm Hành đã đổi nam chính thành Bành Quán Anh và hoàn tất việc quay lại, chỉnh sửa nội dung phim. Thanh Châm Hành có bối cảnh thời đường và gần đây đang được thảo luận sôi nổi trở lại vì Quốc Sắc Phương Hoa, một bộ phim có bối cảnh thời đường do Dương Tử đóng, đạt thành tích khả quan. Theo kế hoạch, Thanh Châm Hành đổi tên thành Trâm Trung Lục, tên gốc của tiểu thuyết, để lên sóng. Dự kiến phim sẽ chiếu vào khoảng cuối tháng 2 năm 2025. Liệu rằng với sức hút của mình, Dương Tử có đủ sức gánh bộ phim này?